Chúc mừng sinh nhật của Hồng Vân của con. Mặc dù con hay gọi là cô vậy thôi, chứ trong mắt con, cô là một người chị vô cùng xinh đẹp nè, đáng yêu nè, rất là tài giỏi, rất là đảm đang. Nói chung là không biết bao nhiêu là những cái từ tốt đẹp con có thể dành cho cô chị Hồng Vân của con. Nói chung là con rất là yêu thương cô. Cảm ơn cô đã luôn che chở, bảo vệ, giúp đỡ, dạy dỗ con trong suốt khoảng thời gian vừa qua. Và con luôn luôn hy vọng được cô yêu thương như vậy, được mãi mãi sống trong vòng tay của cô, vì cô là một người mẹ vĩ đại. Và con may mắn được làm con của cô trong nhiều phim lắm. Và hy vọng là phim nào cũng vậy, phim nào cũng làm con của cô hết. Chúc mừng sinh nhật cô Vân của con.